mít, đu đủ, dừa. Đây là cuối đường của Soju. Clip này chào mọi người. Hôm nay mình sẽ quay hai con đường chính ngay trung tâm quận 13, thủ đô Paris, nơi mà người Việt Nam tập trung về đây ở đông nhất. Và có rất nhiều tiệm bánh mì, trà sữa hay là nhà hàng của người Việt Nam. Tại vì ở đây là có xây tới mười mấy cái chung cư, mà mỗi chung cư là 50 tầng, cho nên về đây họ mướn cũng đông. Rồi muốn kiếm việc làm, tức là những người mà không rành tiếng Tây đồ này nọ, thì họ cũng dễ kiếm việc làm, nhất là làm nhà hàng. Có những cái chợ của Á Châu xin vô mua bán. Nhà hàng thì tới mấy chục cái, trăm cái. Còn những bác sĩ Việt Nam đồ thì họ cũng về đây để mà họ mở văn phòng rồi cũng nhiều lắm, bởi vì người Việt Nam quá đông. Thì từ lúc mà tị nạn cho tới bây giờ thì họ cũng tới nơi này rồi có việc làm cũng thoải mái dễ. Từ một cái nhà hàng ít nhất cũng phải là từ 10 nhân viên tới 15 nhân viên. Ở đây là có chợ của bán đồ Á Châu của người Việt Nam. Chị về là the police. Rồi, ở đây là cái chợ trời, họ bán là có cảnh sát đi tới là họ dọn dẹp, họ chạy hết. Bây giờ mình sẽ đi hai con đường chính của trung tâm quận 13, thủ đô Paris. Ở con đường này là con đường Divry. Bao nhiêu người Việt Nam ở trong trung tâm Paris hay là ở ngoại ô Paris, thứ bảy chủ nhật họ đều dọn về đây để đi chợ, đi ăn nhà hàng, rồi hẹn gặp nhau cuối tuần. Thì những người ở Việt Nam ở trong mấy cái chung cư lớn này nữa, mười mấy cái chung cư như vậy là chứa rất là nhiều. Giấc này thì mình đi quay trước tiên là cái con đường Ivry, để cho mọi người có tới du lịch ở Pháp biết là tới đây tham quan. Có hai con đường chính nha, ngay đây là có hai con đường chính. Hai bên đường chính này là nhà hàng của người Việt Nam nhiều lắm. Rồi thêm mấy con đường hẻm nhỏ nữa cũng mở nhà hàng không. Trời hôm nay cũng nắng ấm. Ở đây có những cái tiệm trước tiên là bán bánh. Đó là tiệm bán bánh. Mình đi qua đó mình coi cái tiệm bán bánh đồ với vịt quay, heo quay. Không có thiếu một món gì hết. Mình cũng có nhiều người cũng từng đi quay ở hai con đường này rồi, nhưng mà hôm nay mình sẽ quay rõ hơn, kỹ hơn. Mình quay ngay cái mùa hè ấm áp. Giờ này là họ bắt đầu họ đi ra để mà ăn uống. Đây cái tiệm vịt quay này bán rất là nổi tiếng của ngay quận 13 Paris. Đứng xếp hàng họ mua vịt quay Hawaii.
đây rồi đó. Vietjet Airways trong đó nổi tiếng lắm, bán cũng mấy chục năm rồi. Mua rất là đông. Rồi dài đây là những cái tiệm trà sữa. Đó, trà sữa giấc này là họ cũng đứng xếp hàng mua rồi đó. Nhiều lắm, mấy chục tiệm trà sữa vậy đó. Ai thích uống trà sữa, bánh mì Việt Nam thì nói là những người ở nước Pháp với tỉnh, hay là ở châu Âu, Đức, Anh, Hà Lan, Thụy Sĩ, Na Uy, hay là ở Mỹ, tới người Việt Nam mình nha, tới Paris tham quan du lịch, hay là ở Việt Nam qua đây tham quan du lịch thì cũng đều tới ngay quận 13 này để mà tham quan hai con đường này. Ở đây thì người Việt Nam mình tụ họp lại y như là ở Cali vậy đó, tụ tập lại ở phố Ban Sa, khu Phước Lộc Thọ. Tại vì ở đây thì dễ kiếm việc làm, tức là những người lớn tuổi hay không biết tiếng Tây nhiều thì đó xin vô bán hàng hay là ở trong đây là đó. Đây là những cái cửa hàng của bán toàn là đồ Á Châu. Đó, sầu riêng, hổ qua, bí đao, có cả dưa hấu, đồ tươi không nha, bắp, xoài, thơm. Không có thiếu một loại trái cây gì hết, mà những cái loại trái cây này là hoàn toàn là không có thuốc nhiều nha. Ở Pháp họ kiểm tra về cái thuốc men đồ rất là ngặt. Đồ ăn rất là ngon, rất là tươi. Rồi tới đây là cái phở đầu bò. Đây là những cái nhà hàng. Sầu riêng là quá trời luôn, tha hồ mà ăn. Sầu riêng Thái Lan nhập qua. Đây phở đầu bò chắc này là đã đông khách người rồi, đông nghẹt người rồi. Thứ bảy chủ nhật về là ăn uống nhà hàng đó rất là đông người. Phở đầu bò này cũng mới mở ở đây mà cũng nổi tiếng. Đi tiếp. Mình đi dọc theo hai con đường chính thôi. Thì ở quận 13 này có hai con đường chính là nổi tiếng. Không biết mỗi cái nhà hàng họ có một cách nấu riêng của họ, mình không biết cái nào là ngon đặc biệt. Thì theo cái sở thích của mọi người, cái gu ăn uống, chứ mình không có nói được cái nào ngon hay dở. Mình chỉ đi quay để cho mọi người biết là hai bên đường này là nhà hàng rất là nhiều đó. Còn đây là cái tiệm bánh mì Khai Trí nổi tiếng là cũng mấy chục năm nay, từ 75 tới giờ họ qua đây họ mở luôn rồi tới bây giờ. Ngày xưa là bán sách vở rồi bán bánh mì, bây giờ thì không còn bán sách nữa mà bán bánh mì thôi. Xếp hàng họ mua rất là đông. Tiếp theo đây là cái phở Mùi. Phở Mùi này thì cũng mở lâu rồi nhưng mà cũng sang mấy đời chủ rồi, 3-4 đời chủ rồi. Ngày xưa khoảng thập niên 80, 90 phở Mùi này cũng nổi đình nổi đám lắm. Đây là những cái tiệm bánh, bán kem, bánh. Tuổi trẻ thì thích ăn kem, bánh, về trà sữa nhiều lắm nha.
Trà sữa giờ mở tới mấy chục tiệm ở hai con đường này. Ở đây thì có một cái khách sạn thì của người Việt Nam, những người ca sĩ hay là du lịch của người Việt Nam tới quận 13 này là đa số là họ ở khách sạn này. Xa xa bên kia là có cái quán nhà hàng Sài Gòn. Nhà hàng Sài Gòn này cũng đổi chủ 1-2 lần rồi, bây giờ cũng là chủ Việt Nam. Ngày xưa chủ cũ là người Tàu Chợ Lớn, họ ở Việt Nam họ mở tiệm vàng, cái khi họ đi vượt biên qua đây thì họ mở ra cái nhà hàng này. Lúc đó là còn đầu bếp của người Tàu Chợ Lớn, họ nấu rất là ngon. Sau này thì không biết làm sao. Đi ra, nếu mà đi ra quận 13 này tham quan hay đi chơi vậy là không có sợ đói. Từ bánh mì, trà sữa, nhà hàng không thiếu một cái gì hết. Họ bán phở, bún bò Huế, bún riêu, bánh xèo. Ở đây là một cái tiệm làm nail của người Việt Nam, Sài Gòn Nail. Đông khách lắm. Sài Gòn Nail này tới mấy chi nhánh trên đường này, tới 2-3 tiệm, mà mở ra 2-3 tiệm. Đó. Bây giờ là tới cái mũi tàu. Ở đây có cái mũi tàu đó là chia ra 2 đường, đường Diri và đường Soji. Con đường ở Lưu Tiếp này cũng của người Việt nha. Chỗ này là cũng có 2-3 nhà hàng, ở cây tre, ở bamboo. Đây là cái mũi tàu. Thì cứ đi tới đây là ngay cái mũi tàu này là mọi người biết là 2 con đường này là 2 con đường chính rồi. Đó. Ở ngay bên kia là có phở 14, phở Thông. Bây giờ đó mình vòng qua bên đây là cái đường Soji. Mình đi hết 2 đường này để khi mà mọi người tới đây tham quan thì người Việt Nam mình khắp trên thế giới thì ai có cơ hội tới thủ đô Paris, Pháp, rồi tới ngay cái quận 13 này thì nếu coi cái du tiếp này thì không có ngỡ ngàng. Mình cứ từ từ mình đi hai. Đây là tiệm uốn tóc của người Việt nha. Mình cứ từ từ đi tham quan 2 con đường này. Thấy cái nhà hàng nào hay tiệm bánh mì hay trà sữa Dân Châu nào thích thì mình cứ ghé vô mình ăn uống thôi. Quên chụp hình nữa. Ở bên đây là đường Soji. Cái đường này thì nhà hàng cũng rất là nhiều, nhưng mà ít người đi hơn, vì nó không có cái chợ bán đồ Á Châu. Cái đường Ivry thì nó có 2 cái chợ Barito với Tân Phe, nên họ đi chợ đồ rất là nhiều. Tại vì trong trung tâm Paris này 2 chợ đó là người Việt hay là người Á Châu gì đó, họ cũng thứ Bảy Chủ nhật họ đều về, họ đi 2 chợ đó cho nên đông lắm. Đó, đường đi bộ thì rất là thoải mái, có hàng cây đồ bóng mát. Trời nắng nóng nhưng mà không có thấy nắng chút nào hết. Đây, nhà hàng rất là nhiều. Nhưng mà không có bằng ở bên đường Ivry. Khách đồ cũng không ăn nhiều bằng đường Ivry.
mình cũng cứ đi hết hai con đường này để mọi người coi biết. Rồi đây bên nhà hàng bên đây thì không có được đông khách ở bên đường Ivy. Đây cái quán nhà hàng này cũng Andusin này cũng là người Việt Nam, đây cũng là nhà hàng của người Việt Nam nha. Cái cú mà để bị xích không hả? Mấy cái chỗ này là mấy cái đại lý bán vé máy bay, bán nhà. Ở bên đây thì thấy hơi buồn hơn chút xíu. Nhà hàng cửa tiệm mùa hè chắc họ cũng đóng cửa, họ đi qua căng, họ đi nghỉ hè. Đây người Tây thì họ cũng ra đây, họ đi tham quan, họ cũng ăn uống, họ cũng ăn đồ Á Châu nhiều lắm. Ở nhà hàng họ cũng thích đồ Á Châu mà ăn uống. Hơi vắng vẻ nha mọi người. Mình không biết mọi người thì thích bên đường nào thì cứ đi bên đường đó. Bọc cái bịch phở đúng không? Bịch mà để phở mang về á, phở á. Bạo ni lông. Cái nào chỉ bạo ni lông. Tới đằng đây thì hơi đông chút, tới đây thì hơi cũng sung chút. Ở đây là cũng quán Đông Nam Á rồi của người Á Châu. Ở bên kia là có bánh mì 13, rồi phở bòm. Giấc này cũng đông rồi. Có những anh em mà làm ở quận 13 này thì lên coi YouTube thì cũng ủng hộ cho một like một share nha. Mình đi quay những con đường này là cũng là kỷ niệm của anh em làm bồi bàn, hay phụ bếp, đầu bếp, là bán trà sữa, bán bánh mì. Coi vậy chứ nhiều khi đi ra ngoại ô ở hay về tỉnh của Pháp ở thì coi lại mấy cái này cũng nhớ kỷ niệm lắm chứ. Tại vì là nhà hàng thì cũng không có người làm lâu, vài tháng, vài năm, rồi ít có người nào làm 10 năm, 20 năm nổi lắm. Nhà hàng cực mà, thì làm sáng là 10 giờ làm tới 3 giờ, rồi 3 giờ nghỉ 3 tiếng, chiều 6 giờ làm lại tới 11 giờ khuya, rồi cho nên rất là cực. Ở đây là tiệm trà sữa Trân Châu là quá trời luôn đây nè. Cái tiệm này cũng trà sữa Trân Châu. Người Việt Nam mở không nha. Mình đi còn một chút nữa thì sẽ tới cuối đường, đó là metro của Port Soji. Ở đây là có cái tiệm bán quần áo người Việt Nam đủ hết, áo dài, áo bà ba,
Đây là cái tiệm bán tạp hóa mà của đồ Á Châu, rồi từ măng cục, nhãn, chôm chôm, rồi thăng long có hết nha, không thiếu một cái gì. Giải, mít, đu đủ, dừa, không thiếu một cái gì hết. Rồi dưa hấu, bắp đó. Nói khoai lang đồ đó. Nếu mà nói thèm đồ của Việt Nam thì ở bên đây không có thiếu thứ gì đâu, đầy đủ hết. Ra đây mà mua lựa. Mà những cái đồ nhập qua đây toàn là tốt, không có ấy. Còn đây là cái quán barbecue, quán này chưa có khách. Tiếp tục bên đây. Khúc này là đông người nè, bên đường Bọt Sơ Di khúc này rất là đông người. Chia hai con đường chính này, ở đây có phở đặc biệt đồ, nhưng mà họ vẫn để tiếng Việt, tiếng Tàu, không biết ở trong đó là chữ Việt Nam hay chữ Tàu. Hình như ở bên đây thì nhà hàng không có đông khách bằng ở bên cái đường Ivry. Tiệm món tóc, làm nail, cắt tóc, đông khách ghê. Nhà hàng này cũng có khách ra. Tiếp qua đây đi, nãy giờ cũng được 20 phút. Đi hai đường này thì vừa đi vừa tham quan thì trong vòng nửa tiếng là mọi người sẽ ngắm được cảnh hết. Đằng kia là metro Bọt Sơ Di, cũng sắp tới cuối đoạn đường rồi. Thì mọi người coi như vậy thì sẽ thấy rõ hết hai con đường chính của quận 13, nơi mà người Việt Nam mình tập trung lại đông nhất, thủ đô Paris, nước Pháp. Ngày xưa rất là đông nha, đi nghẹt đường nói tiếng Việt không. Nhưng bây giờ họ lớn tuổi rồi, những người lớn tuổi qua đây mấy chục năm rồi, họ cũng nhà hè cũng về hưu, rồi con cái học thành nhà tài hết rồi, nên họ cũng sang tiệm lại cho người Trung Quốc, người Campuchia, người Thái Lan. Bây giờ đó. Đây là cái chỗ mà cái công viên của những người già, người lớn tuổi ngồi đây mỗi khi rảnh rỗi. Mình đi vòng lên mình quay cái người già này. Cái chỗ này công viên này cái đó. Giác này trời nắng lắm, nhưng mà họ làm cái công viên ngay đây cũng rộng lắm, ghế ngồi rất là nhiều, tha hồ mà ngồi luôn. Ra đây họ ngồi hóng mát, nhìn
thấy rất là an nhàn và thanh thản. Coi như là trên đời này không có chuyện gì xảy ra hết. Người lớn tuổi là nhiều. Mình đi vô đây mình quay cái mình đi ra cái mình quay cho hết cái đoạn đường của Bọt Soji đi. Bên đây là chung cư cao tầng không. Rồi đây đi ra Bọt Soji. Trở lại cái con đường Soji rằng mình đi quay hết cái con đường Soji này. Theo ý mọi người thì như thế nào? Ở Paris mà quận 13 này, nơi là người Việt Nam là tập trung là đông nhất ở nước Pháp. Có cơ hội thì mọi người đến nước Pháp du lịch thì cũng nên ra ngay quận 13 này để tham quan, ăn uống. Đường đi bộ đồ hàng cây rồi trồng rất là mát mẻ. Đây là cuối con đường Soji nha. Nãy giờ là mình đi từ ở bên con đường Ivry qua tới con đường Soji. Thì trong vòng nửa tiếng là mọi người đã đi hết được hai bên rồi. Ở đây cuộc sống rất là thanh thản. Thì mùa đông thì cũng có hơi lạnh xuống 0 độ. Thì mùa đông thì ít có ra đường, họ chỉ ở trong nhà hàng ăn uống thôi. Đi ra đường tản bộ, mặc quần sọt, áo sơ mi, áo thun. Người lớn tuổi thì ngồi theo công viên ghế. Trời nắng chang chang nhưng mà hai hàng cây này thì mát rượi luôn, không có ánh nắng luôn, lọt vô luôn. Đó, mình tới đây là bắt đầu là mình tới cái Bọt Soji rồi. Đó, trung tâm quận 13 có những cái chiếc metro trên đường bộ. Ở bên đây họ gọi là thông quay, nhưng mình người Việt Nam thì thôi mình cứ gọi đó là metro đi, dù sao cũng chở hành khách thôi, chứ không có ý kiến gì hết. Đó, mỗi lần mà metro xuống cái là khách đông nườm nượp. Bên đó họ đi qua đây là bắt đầu họ xuống metro, đó là bắt đầu họ đi qua đây họ vô con đường Soji với đường Ivry, họ đi chợ, đi ăn uống, nhà hàng ăn uống đó. Metro chạy rất là nhiều ở trên đường bộ. Rất là đông, cái khu này rất là đông. Đây là cuối đường của Soji. Clip này mình quay như vậy để mọi người thấy rõ và biết chính xác hai con đường chính của quận 13. Cũng xin chào mọi người. Nếu mọi người thấy video mình quay ở quận 13 này thấy hay và đẹp thì xin mọi người cũng cho một like, một share. Xin cảm ơn mọi người rất nhiều.